món ngon bùng vị. Chào mừng toàn thể quý vị khán giả thân yêu đang đến với chương trình được rất nhiều người chờ đợi. Chọn ai đây? Thưa quý vị thân mến, chương trình của chúng tôi được phát sóng vào lúc 21 giờ tối thứ Bảy hàng tuần trên HTV7. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với công ty Đông Tây Promotion thực hiện. Xin chân thành cảm ơn nhãn hàng tương ớt Chinsu và món ngon bùng vị đã đồng hành cùng với chương trình. Buổi tối hôm nay vẫn là những người nghệ sĩ quen thuộc luôn đem đến cho quý vị những cái giây phút thoải mái cùng gia đình. Xin giới thiệu BB Trần, Quang Trung và Harry Potter. Và Buka. Đừng lẽ đi lớn, đừng lẽ nha. Thưa quý vị, Hồ Quang Hiếu và Nam Thư. Trời đất ơi. Có luôn Lê Dương, Bảo Lâm, quý vị. Xin giới thiệu Lâm Vĩ Dạ. Có hai vị trí rất là lẻ loi, đó là BB Trần và Lâm Vĩ Dạ. Tại sao lại như vậy? Anh ơi, một mình em đã đủ rồi anh. Tại vì mọi người biết tới em với một cái danh xưng đó là nam nữ nghệ sĩ BB Trần thì vừa nam vừa nữ luôn là đủ rồi, không cần thêm nữa dư anh à. Nhưng mà anh ơi, em thấy á hôm nay á mọi người không có hẹn nha, mà các cô gái là coi như là mặc đầm rất là lịch sự, rất là trang nhã. Mấy cái chàng trai là mặc vest không, có mình anh Chun. Anh đi đâu về? Anh mới đi đâu về mà anh mặc cái bộ đồ này? Đứng lên. Hôm bữa anh nhớ không, mọi người mặc vest, anh Chun cũng mặc áo hoodie. Cố tình làm Kỳ nổi. anh Chun. Không có, tại này là thời trang trẻ. Thôi, ý anh nói mọi người già. Anh ơi, rõ nó ràng. trẻ tới cái mức xoàng xỉn luôn á. Không hề soàn xỉn, cái này là cái trend mới nha anh Giang, nghĩa là mặc quần ngược nha, chứ không phải là Không phải đâu, nha. hồi nãy em bước ra anh Chun rồi đi chung với em, thật sự em cũng ngại lắm luôn á. Vô đúng không chị? Ca. Thưa quý vị thân mến, có nhiều lá thư. Nữa hả? Thư nữa hả? Thư góp ý hay là sao? Thư này có mình anh Giang Biên phải Thư không? chắc gia đình của anh gửi cho anh thôi chứ ai. Nghiêm túc mà nói là có nhiều lá thư và nhiều comment trên YouTube rằng là tại sao ca sĩ Hồ Quang Hiếu lại ít nói như vậy. Sau đó là có comment tiếp theo, ảnh ít nói vì cái tính cách ảnh là người điềm tĩnh và đàng hoàng như thế đấy. Vậy chứ nói vế trên như tụi mình không đàng hoàng. Sau đó là những cái bạn, đúng rồi, những bạn fan của các bạn vào, ủa nói như vậy là nói đâm ra những nghệ sĩ khác không đàng hoàng sao? Đúng rồi. Thì bạn lại comment chứ còn gì nữa. Trời trời. Quan trọng là comment cuối cùng của ai? Nick ảo anh Giang chắc luôn. Không có. Anh Giang tự tạo nick nè. Chú gì? Không có ai đâu mà nói. Không phải tụi em muốn là nói nhiều đâu, mà tại vì những cái lúc anh Hiếu anh im lặng quá thì Chán không nói vô. thì cái Nè, khoảng thử là bây giờ anh Hiếu không nói, tụi mình không nói luôn. đúng nè. rồi. Không nói thử ơi, bây giờ không nói thử coi. 3, 2, Giơ 1. tay kìa, anh Hiếu giơ Đó, tay nhiều nè. lúc muốn chen vô mà chen không được. Đó anh Giang được đó Đó, thôi. chen được đó. Mới chen đó. Phải giơ tay cao quá nè, đi anh Giang chỉ nữa mới chen được. Khó chen quá. Nếu như ông trời bắt buộc phải lựa chọn giữa Nam Thư và Buka thì em sẽ chọn ai? Tất nhiên là Nam Thư rồi. Puka. Từ từ. Cái gu rồi, để này cái gu. Tội nghiệp Puka quá à. Vì sao? Có lẽ là sẽ hiểu nhau hơn rất nhiều, nói chuyện rồi rất là hợp, trải đời gì rồi nói chung là anh Hiếu biết thích cái nhiều. gu trải đời. Đó, Ý anh Hiếu nói em là non nớt á hả? Puka nhìn lóc chóc không? Trời ơi. Puka. Đừng hỏi anh Hiếu. Được rồi. Anh ơi, em con gái mà anh diễn tả hồi em như thằng con trai vậy đó. Nhìn Rồi, giống lóc đứa chóc. lớn á. Vừa rồi chỉ là một câu trắc nghiệm cái tình huống đó để nói cho nó vui vẻ thôi. Buka cũng đừng bận tâm. Lóc chóc thiệt mà anh. Bây giờ xin chào đón cặp đôi xuất hiện, đó chính là Kiều Trinh và Nguyễn Hồng Thuận.
Xin mời. Nhạc sĩ nay nhìn đứng đắn quá. Ủa chứ bình thường mình không nghiêm túc hả? Không, bình thường đi chơi game show hơi giỡn chút. Mà hôm nay hứa với mẹ là phải nghiêm túc chút. Anh Thuận ơi, anh cứ Sao? vui đi, tại vì chị Buka lóc chóc lắm. Mình trầm lắm quá hả? Không phải, nhiều khi á, nãy anh ngồi cho anh nghe Hiếu nó chê Buka nhưng mà cũng tùy gu. Chứ thật ra gu anh là thích lóc chóc. Chứ nhiều khi mà đi chơi mà bạn gái mình gọi là nghiêm túc quá, trưởng thành quá, không có vui. Rồi Kiều Trinh thân mến, đến với chương trình này em sẽ gặp những nghệ sĩ ở trên đây. Các anh chị rất là dễ thương, mang lại những thông tin có khi họ biết, có khi họ không biết. Thì mình có thể dùng một biện pháp nào đó để mình vượt qua. Mình có suy nghĩ trước cách nào để mình vượt qua được những anh chị hay không? Em chắc không. Tại vì mấy anh chị ở đây em chắc nói không lại. Vấn đề mà không phải là mình nói lại không lại, mà cái vấn đề là mình nghe, mình lựa chọn thông tin thôi. Dạ. Luật chơi thì các bạn biết rồi đúng không? Dạ. Chơi caro thôi, hàng dọc, hàng ngang, hàng chéo đều thắng. Ai sẽ là người chơi trước? Quản tù xì. 3, 2, 1. Rồi thắng chơi trước. Hãy lựa chọn một vị trí mình mong muốn. Có lẽ người đầu tiên chắc là Thuận sẽ chọn một cậu bé hiền lành, đáng yêu, ít nói. Cậu bé đến từ Đồng Nai. Rồi, Trời ơi. Lê Dương Bảo Lâm. mới vô. Thiệt là Vô. Thưa quý vị, vòng thứ nhất xin được phép bắt đầu. Câu hỏi dành cho Lê Dương Bảo Lâm. Mỗi phút cơ thể chúng ta thải ra khoảng bao nhiêu tế bào chết? Câu là trùm của em rồi, anh Đúng biết em vậy. là trùm bán mỹ phẩm luôn. Đúng Và vậy. một bài mà em rất thích và tâm đắc, đó chính là bài Bụi bay vào mắt. Em xin được trình bày ca khúc này được không ạ? Vô. Xin mời ạ. Làm nhìn anh quay lưng bước đi, bụi bay vào mắt chứ em đâu không đâu. Vì em đây yêu anh Wow, mãi cao quá, đến cao quá. từng tế bào. cao cao. Bụi kia sao bay vào mắt, làm khoe mi rưng rưng đến nghẹn gạo. Hát bài bụi bay vào mắt chứ đâu phải hát bài mưa bụi đâu. Có nghĩa là sao? Cái bài này cái nội dung đó là yêu đến từng tế bào. Mình đang nghĩ là những cái tế bào trong cơ thể, không phải. Đây là tế bào chết à. Có nghĩa là quá nhiều đi. Một ngày mình sản sinh ra rất là nhiều tế bào chết. Và theo ước tính của các nhà khoa học, trong vòng mỗi phút thì nó sẽ sản sinh ra tổng cộng là 50.000 lượng tế bào chết. Trời đất, nhiều Là nó quá nhiều. Nếu như mà con người mình không tắm không kỳ khoảng 2 năm thì nó sẽ ra là khoảng 5 kg tế bào chết. Ký? 5 kg. Ghê vậy? Nếu như mình không tẩy tế bào chết là mình đứng lên cân là mình nặng, tại vì là không phải mình Dạ mập. mình càng nặng. Ví dụ mặt ai mà dày đó là tế bào chết nhiều. Không, cái này À. có nghe nha. Có nhiều À người vậy ta là nói á. người ta mập là do tế bào chết đó, Đúng chứ không phải là rồi. tại mập. Không có. Cái môi của em không phải dày đâu mà tế bào chết nhiều. Tại vì em không có kỳ cái môi của mình. Chỗ này em cũng kỳ hết nhưng mà riêng cái môi em chừa lại. Tế bào chết. Tin hay không? Bây giờ trước khi tin Năm. em tin cho nói xíu. 4, 3, Tin. tin. Rồi quý vị nói. Nghệ sĩ mình là thật ra ai cũng rất là hiền lành, rất là chân thật. Chẳng qua là chén cơm manh áo thôi, cho nên ngày hôm nay đến đây lỡ mà mọi người có gạt anh á thì anh cũng hiểu là do biên tập suối mọi người. Thế là ngày hôm nay là anh xác định là anh tin hết. Đúng liên quan luôn. Anh nói sao anh tin hết đúng Anh không? tin hết đó. Vậy cho em sửa lại nha, 10.000 thôi. Anh vẫn tin. Câu trả lời chúng tôi đã ghi nhận từ đầu rồi. Ủa vậy hả? Tin vào Lê Dương Bảo Lâm. Quyết định của Nguyễn Hồng Thuận là quyết định Theo ước tính của nhà khoa học, trong vòng mỗi phút thì nó sẽ sản sinh ra tổng cộng là 50.000 lượng tế bào chết. chính xác. Hay Hên quá. quá. Trời ơi. Mỗi phút có khoảng 50.000 tế bào chết trên da bị bong ra. Mỗi ngày da chúng ta sản sinh 5 tỷ tế bào mới thay cho lượng tế bào chết. Nếu không được tẩy sạch, lượng tế bào chết này sẽ tạo thành lớp sừng sần sùi, gây mất thẩm mỹ và cản trở chức năng da. Ghê quá vậy trời. Và một dấu O đã thuộc về Nguyễn Hồng Thuận. Người ta đã có một dấu O rồi, mình cũng phải đi tìm một dấu X. Hãy chọn vị trí. Em có quay chung với lại chồng chị Dạ nên chắc là em chọn chị Dạ. Nó liên quan quá hả dạ? Gì liên quan vậy? Một mối liên quan rất chặt Mối liên hệ gần ghê. Câu hỏi dành cho Lâm với Dạ. Lưỡi có bị béo phì không? Trời ơi, mấy người mà nói bị đứt lưỡi bị béo phì đó. Ý anh nói em hả? Em có béo phì đâu. Lưỡi ngắn là cũng bị béo phì rồi đó. Thật ra là
có. Lưỡi nó cũng có thể tích mỡ trong lúc mà chúng ta ăn quá nhiều á. Bằng chứng là những người nào mà càng mập mạp á thì khi ngủ á sẽ ngáy rất là nhiều. Bởi vì sao? Bởi vì khi mà cái lưỡi nó đầy nó sẽ làm choáng chỗ cho cái đường thở của mình. Không khí nó bị nghẹt thì nó sẽ tạo nên cái tiếng ngáy. Cho nên kết luận của chị là lưỡi vẫn có thể mập. Em tin chị. Wow. Sao mà cũng tin được? Sao người chơi này dễ tin quá vậy? Tại vì em có một người bạn mập, bạn đó cũng gáy giống như chị. Gáy là gà nha. BB Trần có mập đâu mà lưỡi cũng bị đầy đó. Thì đó em mới nói á. Thì đó. Lựa chọn của Kiều Trinh là tin vào Lâm Vĩ Dạ, lưỡi có thể bị béo phì. Đây là một sự lựa chọn. Bởi vì khi mà cái lưỡi nó đầy nó sẽ làm choáng chỗ cho cái đường thở của mình. Không khí nó bị nghẹt thì nó sẽ tạo nên cái tiếng ngáy. Cho nên kết luận của chị là lưỡi vẫn có thể mập. Sự lựa chọn chính xác. Lưỡi có thể không biết mệt dù bạn vận động nhiều thế nào, nhưng điều đó không có nghĩa là nó sẽ mãi ở hình dạng ấy. Trên thực tế, lưỡi hoàn toàn có thể tích mỡ khi bạn tăng cân. Ngoài ra, các vấn đề về giấc ngủ như ngủ ngáy, thiếu ngủ được cho là có liên quan đến việc lưỡi bị tích mỡ. Còn chúng ta có những cái bệnh về lưỡi đầy nó là do cái bệnh về lưỡi khác nữa. Như vậy là một dấu ít đã thuộc về Kiều Trinh. Chúc mừng. Có vẻ như trận đấu ngày hôm nay là sẽ dài lắm đây. Bây giờ là lượt của Nguyễn Hồng Thuận. Harry Won. Harry Won. Câu hỏi dành cho Harry Won. Quốc gia nào có địa hình bằng phẳng nhất thế giới? Bản thân Harry thì chưa bao giờ đi cái khu đó. Và cái khu đó thì vợ chồng tân hôn ai cũng đi đó cả. Tại vì người ta sẽ ngắm cái này ngắm cái kia. Nó rất là hay ho và rất là nổi tiếng trên thế giới luôn. Đích danh của khu đó là Maldives. Anh Thuận có đi ra ngoài đó chưa anh? Anh đi ra đó thì anh thấy được cái gì anh? Anh thấy biển. Thấy biển rồi thấy gì nữa? Anh thấy đảo nhiều. Thấy đảo nhiều rồi trong đảo đó nó có cái gì anh? Chỉ có bãi biển thôi. Ý em đang nói là mặt bằng bằng phẳng đúng không? Bãi biển đúng rồi, đúng không? Không có một cái gì hết, đâu có núi cái gì đâu. Em thương anh lắm nên em mới nói thọt cho anh luôn đó. Maldives là lựa chọn của Harry Won. Tin hay không? 5. Không tin. 1 giây 1. Không Nãy tin. anh nói ai anh cũng tin. Anh muốn nói lắm nhưng mà anh nhớ là đi bên kia là anh phải đi máy bay, cái phải bay ra đảo rất là nhiều. Thì anh thấy là đồng bằng nó khá là nhỏ, nó không có lớn. Thì anh cũng muốn tin em lắm á. Em nói thật luôn, anh không chịu tin thì thôi. Tại sao giờ? Ok. Thưa quý vị, không tin Harry Won là lựa chọn của Nguyễn Hồng Thuận. Và đây là một sự lựa chọn Đích danh của khu đó là Maldives. không chính xác. Là chị heo nói thật mà. Nói thiệt. Người ta nói thiệt mà không tin trời. Chán anh ghê á. Maldives có địa hình bằng phẳng và không có hòn đảo nào cao hơn 2,4 m so với mực nước biển. Điều này khiến Maldives nằm trong danh sách những quốc gia bị ảnh hưởng khi mực nước biển dâng. Theo Express UK thì thiên đường mặt đất có thể biến mất trong vài thập kỷ tới bởi hiện tượng nóng lên toàn cầu. Chà. Vô tình một dấu ít đã thuộc về Kiều Trinh. Cảm ơn anh nha. Thưa quý vị thân mến, cuộc chơi sẽ kết thúc anh nói mà. nếu như Kiều Trinh chọn BB Trần và trả lời chính xác. Cố lên. Dạ em chào anh Bill Trần. Câu này chắc Trinh cũng như nhiều bạn khác không biết, anh cũng không biết, mà hy vọng là BB Trần sẽ biết để giúp Trinh. Dạ. Ở quốc gia nào phụ nữ phải trên 70 kg mới được xem là đẹp? Cái quốc gia này á, mọi người nghe tên mọi người sẽ thấy rất là quen, nhưng mà thường thì chúng ta sẽ không để ý tới nó nhiều. Có nhiều nước á sẽ có một cái khái niệm đẹp khác nhau. Chẳng hạn như Việt Nam mình thì thích những phụ nữ mà gương mặt nó hơi tròn tròn, bầu bĩnh, dáng thì đầy đặn xíu. Còn như là ở bên Trung Quốc hay là Nhật Bản hay là ở Thái Lan á, thì người ta sẽ thích con gái mặt trái xoan, rồi người phải mảnh mai. Thì cái đất nước này nè, cái vẻ đẹp của họ là phụ nữ phải trên 70 kg. Đó chính là quốc gia Mông Cổ. Dạ. Nghe từ cái tên là chúng ta đã nghe rồi. Tại sao họ chỉ quan điểm cái đẹp của người phụ nữ là cái mông và cái cổ thôi. Đó. Chăm chú nghe. Cái đó là giỡn, mà cái này mới vô vấn đề chính là thiệt nè. Mông Cổ ngày xưa á ở gần Trung Quốc, và mọi người nên nhớ á, các phi tần, các mỹ nữ ngày xưa ở Trung Quốc
không có ai ốm cả. Đúng rồi. Đa số là tròn trịa. Và bây giờ cái thời đại bây giờ á, Trung Quốc á, họ thay đổi quá nhiều. Phụ nữ họ thích cái sắc đẹp nó phải khác đi, Thanh mảnh. nó thanh mảnh nó này kia hơn. Nhưng Mông Cổ vẫn giữ nguyên cái khái niệm đẹp như ngày xưa, đó là phụ nữ phải tròn trịa, phải đầy đặn. Tại vì á, họ quan điểm á, khi mà phụ nữ đầy đặn như vậy á thì mới là những người phụ nữ quyền lực và nhìn rất là sang trọng quý phái. Và đó là quốc gia Mông Mông Cổ. Thuyết phục quá. Hay quá, thuyết phục quá. Xin hỏi Kiều Trinh tin hay không? Dạ có. Tin. Nếu như đây là quyết định không chính xác thì nghiễm nhiên Nguyễn Hồng Thuận sẽ có một dấu O, và nếu chọn Hồ Văn Hiếu chính xác là giành chiến thắng. Và đây là một sự lựa chọn. Cái đất nước này nè, cái vẻ đẹp của họ là phụ nữ phải trên 70 kg. Đó chính là quốc gia Mông Cổ. Không chính xác. Rồi. Đáp án là Tonga. Tonga nằm ở phía nam Thái Bình Dương. Ở quốc gia này, phụ nữ to béo mới là tiêu chuẩn của cái đẹp. Những người phụ nữ càng có thân hình cao to, vạm vỡ và đầy đặn thì càng được tôn trọng hơn. Đó là lý do hầu hết phụ nữ nơi đây đều có thân hình khá đồ sộ. Cân nặng trung bình của phụ nữ nơi đây là 70 kg. Vì vậy, bất cứ người phụ nữ nào dưới 70 kg sẽ bị coi là quá gầy và xấu xí. Một dấu O đã thuộc về Nguyễn Hồng Thuận. Anh được ở lại với cho anh Thuận. Cơ hội kết thúc trận đấu. Hoàng tử tiễn đưa. Hồ Văn Hiếu đang chờ đợi. Chọn Hiếu. Chọn Hiếu. Bây giờ là câu hỏi dành cho Hồ Văn Hiếu. Hồ Xuân Hương ở Đà Lạt có cấu tạo giống hình gì? Hồ Xuân Hương ở Đà Lạt thì chắc ai cũng biết rồi. Thường thì ít khi nào để ý là cái hồ đó nó hình gì. Thì theo được biết thì cái hồ đó là hình chữ Z. Nó nối qua cái công viên Dệt Sen nè, rồi nó nối qua cái vườn hoa thành phố, rồi nó nối qua cái đồi cù nữa. Nó nối vòng quanh thành phố của Đà Lạt đó anh. Dĩ nhiên là Hiếu nói chữ Z không phải là nó góc cạnh vậy đâu, nhưng mà ý là nó uốn lượn đúng không Hiếu? Dạ, uốn lượn hình chữ Z anh. Sờ anh. Vậy là chữ S giống như là nước Việt Nam. Không, nói vậy nè. Z. Vậy là chữ Z đúng rồi. Là số 2 rồi, em thấy số 2 rõ ràng. Ủa sao mình chạy không có cảm giác là chữ Z ta? Như vậy là Hồ Văn Hiếu nói là chữ Z. Z. Nguyễn Hồng Thuận tin hay không tin? Tin. Tin. Tin Hồ Văn Hiếu. Nếu như họ chính xác là mình đi về, không chính xác thì mình còn tồn tại. Đây là một sự lựa chọn. Thì theo được biết thì cái hồ đó là hình chữ Z. Nó nối qua cái công viên Dệt Sen nè, rồi nó nối qua cái vườn hoa thành phố, rồi nó nối qua cái đồi cù nữa. Không chính xác. Đâu ra Hồ Xuân Hương mà hình chữ Z? Đúng rồi. Nghe phi lý vậy mà không. Thôi cái đi, này thôi đi chính các anh chị đừng có cãi. Hồi nãy lúc ta nói cũng còn tấm tắc. có đâu. Bây giờ nghe kết quả cái giả bộ. Khi mà anh nói tin cái mọi người chích lử luôn, em thấy hả? Ủa anh Thôi. tin thiệt á? Cái chung cư này sợ quá à. Hồ mang tên Xuân Hương. Đây là hồ nhân tạo với tổng chu vi 5 km, có hình trăng lưỡi liềm kéo dài hơn 2 km và chảy qua các địa danh nổi tiếng của Đà Lạt như vườn hoa thành phố, công viên Dế Xin và đồi cù. Hình trăng lưỡi liềm. Một dấu X thuộc về Kiều Trinh. Bây giờ hãy chọn Nam Thư và cơ hội đang đến gần. Dạ chị Nam Thư ạ. Nam Thư. Câu hỏi dành cho Nam Thư. Trước khi thi vào khoa diễn viên trường Đại học Sân khấu Điện ảnh, Quang Trung từng là Á khoa đầu vào của ngành gì? Có luôn. Khoa ngành gì? Có một cái khoe hoài. Khoe khắp các chương trình mà bây giờ Chương không trình nhớ không nữa thì khoe. thôi. Em không nghe đâu, đã người ta biết. hỏi em mới trả lời chứ bộ. Thôi, Á thôi, khoa thôi. là thi vào thôi, học không được, bị đuổi nên giờ theo nghiệp diễn viên. Thật là xấu hổ. Lắng nghe chị nè. Dạ. Đừng nghe những thông tin ở ngoài kia em sẽ bị nhiễu loạn. Khi mà nói ra cái ngành này, bản thân chị là một người cũng rất là thân với Trung. Lúc mà Trung chia sẻ cái điều này với chị cũng bị sốc. Về cái ngành mà Trung đã từng học ngoài diễn viên, Quang Trung từng là Á khoa đầu vào của Đại học Giao thông Vận tải, ngành cầu đường. Thôi đi, cái nghề gì mà đàn ông quá vậy? Như vậy mới đố, như vậy chương trình mới đem ra đố. Chứ cái nghề mà bình thường quá thì ai mà đố. Nhưng mà sao cái nét của chị Thư á, cái nét này giả lắm nha. Thấy cái nét em đào đường dễ sợ Cái không? nét này giả lắm. Quá dạ nha. Giả chân à. Xin hỏi Kiều Trinh tin Nam Thư hay không? Dạ không. Không. Tại bạn thân với nhau thì hay khịa nhau lắm nên Là Nam Thư đang khịa Quang Trung. dạ. Mặt tin chị Nam không Thư. nghiêm túc. Em tin chị không? Tin Trời, chứ. chị nói cái kiểu thiệt tình như vậy ai mà không tin. Thiếu điều em còn tin nữa mà, huống chi là những người không biết.
Lựa chọn của Kiều Trinh là một sự lựa chọn. Quang Trung từng là Á khoa đầu vào của Đại học Giao thông Vận tải, ngành cầu đường. Đại học Giao thông Vận tải, ngành cầu đường. Chính xác. Hay quá. Chứ nó không chính xác là nhìn em ngộ lắm á. Hãy giới thiệu đôi nét nào. Dạ, trước khi học sân khấu điện ảnh thì em từng thi và điểm em cao thứ Á khoa rồi chứ không phải gì ghê gớm. Là ngành thiết kế thời trang. Chợt nhận ra là mình không hợp và mình chuyển qua diễn viên là khi nào? Dạ không, lúc đó em phải là không hợp mà tại lúc đó gia đình không có tiền, đóng tiền học. Cho nên là em học sân khấu điện ảnh là tại vì học phí Khúc này thường thường là khóc á. Khúc này thường thường là khóc á. Học phí lúc đó là vừa đủ cho ba má em cho em đi học. Em Vậy mới mà có cũng đậu ngày được hôm trường điện nay ảnh. chứ bữa đó mà có tiền đóng học đâu có em ngày hôm nay đứng đây. Em ơi, em nói sao vậy? Biết đâu được lúc đó em học ngành thiết kế thời trang, bây giờ em nổi tiếng ngang ngửa Chung Thanh Phong sao? Đúng không? Em thích vậy hơn, em thích vậy hơn. À, cuộc sống mà. Hồi nãy ngồi sao cánh gà là nói với em bé rồi bộ. Thiệt, nói anh muốn anh về sớm tại vì bé còn trẻ, còn cần nhiều cơ hội để xuất hiện trước mọi người. Không phải anh Thuận, anh ra về bởi vì cái sai của anh là anh không tin Harry Quân. Không, nhiều khi anh bị cái vía gái lóc chóc làm cho xui đó anh. Đâu, đâu gì đâu, xui, vui mà. Bây giờ Thuận ra về với phần thưởng là 5 triệu đồng. Trước khi đi về mình có một gọi là thỉnh cầu được không? Mời. Mời gái lóc chóc xuống tiễn mình về được không? Được chứ. Mình giận Hiếu rồi, mình không có gặp Hiếu. Mà phải lóc chóc Gái ca. lóc ơi. Em xin đưa anh về, về có hướng yêu dấu. Em xin đưa anh về, về với một tuyệt vời. Em mời anh. Tạm biệt mọi người. Như vậy là Kiều Trinh sẽ vào vòng trong. Thưa quý vị, trước khi đến với cặp tiếp theo, mời quý vị cùng chúng tôi giải lao trầm giải lát. Xin cảm ơn. Với chương trình Chọn Ai Đây. Ngay bây giờ sẽ chào đón hai gương mặt xinh xắn và dễ thương. Đó là Ali Hoàng Dương và Thiều Bảo Trang. Trung ơi, Trung ơi, Trung. Em chào anh. Em chào anh chị. Mời. Ủa mà làm gì mà Quang Trung hú dữ vậy? Hú hoài thôi. Toàn người thân không à. Ngày nào cũng hú á. Mình giới thiệu sẽ lượt nào? Dạ, em chào anh Giang, em chào tất cả các anh chị có mặt trong chương trình Chọn Ai Đây. Chào Ali Hoàng Hôn. Dạ, trời ơi. Ta tên Hoàng Dương đẹp chết. Hoàng Dương là buổi sáng, Hoàng Hôn là xế chiều. Nghe lãng mạn. Rồi quên. Làm lại. Bên ngoài luôn. Chào Giang, Dạ. chào Giang. Lời đầu tiên em xin chào anh Giang. Em chào tất cả các anh chị có mặt trong chương trình Chọn Ai Đây. Các anh chị chào em. Đừng có cắt lời nhỏ quên bà ơi, thiệt á. Mọi người, Ali hay bị mau quên lắm, đừng có chen vô là nó không nhớ. Rồi đâu. làm lại nè, Rồi, chào làm lại anh nè. Giang. Chào anh Giang lại nè. Hết Anh thời cũng mệt lượng rồi chương em. trình luôn đó. Dạ, ok. Em chào tất cả các anh chị. Chào em. Và Gì nữa? Mời Thiều Bảo Trang. Thôi em đi về quá. Chào chưa kịp chào. Em chào anh Giang và chào tất cả các anh chị đang theo dõi chương trình và chào tất cả các bạn khán giả. Hết rồi hả? Vậy thôi. Ôi, hai phần giới thiệu thật là xúc tích ngắn gọn. Hai bạn này là đều hát rất là hay. Bây giờ thay vì mình lời nói Đúng thì rồi. bây giờ hát bài Đúng rồi. đi. Đúng rồi. Hát một câu gì đó mà cái bài hay của mình. Rồi, chị em hát với nhau nào. xong ca. Xong ca luôn. Xong ca luôn. Mời. Không, em bia bài mới á. Bia bài mới á. Đúng rồi, vậy thì Trời chúng ta ơi, đi. Giang quê. Trời ơi. Hùng luôn á.
đau lòng. Em vì một chút danh tiếng mà em bỏ quên chị luôn hả? Dạ không, vì cái bài đó bỏ tiền cũng nhiều á, cho nên mình phải PR xíu. Thôi chị đi về. Dạ. Thì ra tới đây là để PR bài mới chứ không phải tới đây chỉ chơi với mọi người. Dạ chứ vậy về. Vậy thôi lấy 5 triệu đi về đi. Đúng rồi. Rồi. Hát xong rồi về, hát xong rồi Dạ, về. Thôi cho Hát em xong về nha. Cho bé nó PR cái đi. Bé nó bị quan mang. Cho em nó hát cái, cho em nó hát cái. Cho hát đi. 2, 3. Hát đi. Bài hát được mang tên là Đường em đi anh sẽ đi ngược lại. Gì vậy? Và Gì vậy? Chi cực vậy công an bắt Trời. sao? Đi Tại vì kệ mình đi nó. ngược chiều, Tự khi nhiên mà đi giao thông đi ngược ngược chiều là chiều. công an sẽ bắt mình. Anh Lam ơi, em lại anh cho bạn hát cái đi. Ủa, Đúng vậy hả? rồi, nãy giờ nói cũng đâu được đâu. Sau đây là ca khúc Đường em đi anh sẽ đi ngược lại. Có hay không tận cùng cô đơn, chắc anh đang tận cùng cô đơn, vì chẳng tìm cho mình được cách để quên một người. Anh biết cố chấp chỉ mình anh đâu, nhưng em ơi anh lỡ tin phép màu sẽ mang cho anh một lần sau cuối được bên em, xóa dịu nỗi nhớ người để đủ hôm nói thay những khoảng cách ngăn tình ta. Nếu như anh biết mình sẽ yêu người đến thế, đường em đi anh sẽ đi ngược lại. Mai mốt ca sĩ ở trên đi hát, mời Buka bớt đập nhịp lại. Những khoảng cách ngăn tình ta. người ta giỏi nhịp Đập hơn cái nhịp á. cái em Dạ. rốt cái tâm lý luôn á anh. Tại em ghép hay quá, hay quá, hay quá. Cái em nghe ngon, cái em tụi em thấy hay quá, cái em định là hết em vỗ tay, cái em mới có bẹp cái. Ủa sao còn hát nữa? Người ta chưa hết được khúc chán. Em sẽ một bài của em mà em cần chị Buka đập nhịp. Ok. Trời. Ok, rồi tới đây. Gan quá. Mình đang chọn đường chết đó. Thôi cái nhịp nó sáng tạo, cái Sáng tạo. đột phá, Rồi. đột phá. Vô. Và thì vô trước nha. Vô. Các bạn vô cùng nhớ. Để mình Buka thôi. Hỏi anh là yêu em có yêu tới già, thương em có thương nhất nhà, xa là mong rồi vắng anh lại ngóng. Nhiều khi em thấy tình yêu thật điên dại, nhớ nhung mãi thật phí hoài, biết người ta có thương như mình không. Hay ha, vỗ tay không chật nhịp được, hay nhịp. Ê, cho em xin nghe lại bài hát này mà không có tiếng vỗ tay được không? Em muốn nghe tại vì nó hay á mà tự nhiên bị phân tâm á. Nhịp đó là nhịp lóc chóc. Rồi lóc chóc này. Em khổ rồi. Em cảm giác em vỗ đúng mà. Mỗi lần mà vô nè, 1 tà 2 3 tà 4. Mày đặt tà lắm, không biết gì còn tà nữa. Bây giờ hai nghệ sĩ của chúng ta ai sẽ là người đi bước đầu tiên? Quánh tụi xì đi ha. 3, 2, 1. Show. One, two. Ra cái gì, ra cái này. Quánh siêu xì ra cái gì ra cái này. Rồi Thắng quyết định. Dạ. Thắng thì em đi trước. Dạ. Mời chọn vị trí. Ok. Thật Hãy ra đến hay đến với anh đêm này. dạ. Thật ra đây là một cái chiến lược á. Em có thắng á, ngay cái đầu tiên á thì em sẽ chiếm lợi thế. Còn nếu mà em thua ngay đầu tiên thì chị Trang sẽ là người chiếm lợi thế. Thôi em chọn thoải mái. Anh Lê Dương Bảo Lâm. Lê Dương Bảo Lâm. Say. Thưa quý vị, trận đấu xin được phép bắt đầu. Câu hỏi dành cho Lê Dương Bảo Lâm. Câu nói nổi tiếng nào được Jack, tên nam chính trong phim Titanic, nói khi đứng trên mũi tàu trong bộ phim Huyền thoại Titanic? Rồi. Em coi phim này chưa? Dạ rồi. Rồi phải tin anh nha. Rồi Dạ. mời nữ chính ra phụ hờ được không ạ? Giúp đỡ rồi. Tưởng tượng đây là mũi tàu à. Và đây là phim của nước ngoài nên toàn nói tiếng Anh nha mọi người. Vậy mình dịch sang tiếng Việt rồi à. Em vô nhạc, em vô Thôi, nhạc. hỗ trợ Em em. vô nhạc này và Có tiếng kèn đám ma đó em không bỏ nhịp tiếng phải là em được mà. Tiếng Hải Âu, tiếng sông biển rồi có cái tiếng kèn. Tiếng Tàu á, tu. Thưa các bạn không cần làm nhạc, ban tổ chức sẽ tự làm. Tất cả im lặng. 2, 3. Tất cả im lặng. Thôi không có vui đâu.
Tiết tấu lên. Tiết Tấu lên, nhảy nhanh lên. Dắt môi hơi dày nha. Quá. Thôi hay là trả lời luôn Trung đi. thôi, một mình Trung hỗ trợ anh cái nhạc này thôi. 2, 3. Mệt. Chắc à. Gì em? Anh tắm chưa? Anh tắm chưa? Anh chưa tắm, bởi vì đang chìm đắm trong ánh mắt của em. Vậy à? Ơ? Sao môi anh vậy thế? Môi anh dày vì đang bày hay trong tâm trí. Trời ơi. Rô à, Dạ. sao đầu em rối vậy? Đầu em rối. Vì em đang lạc lối trong tình yêu anh. Wow. Rô, Dạ. I love you. Trời, tiếng Anh phát âm hay ghê quá. I love you. I love you là câu nói của sếp. Vậy my God. Trời ơi. Vậy thôi á mà diễn quá. Trời ơi, trả lời có 3 giây thôi đó mà làm lớp trời. Tin hay không? Dạ thôi không tin đâu. Vì sao? Dạ thôi, sao kỳ thị vậy? Dạ Sao thôi, á? Kỳ thị lắm. Nó kỳ lắm. Tại vì nếu mà cái câu nói I love you á, nó bình thường nói đâu cũng được, không nhất thiết phải là câu nói nổi tiếng nhất ở trên cái mũi tàu đó. Không phải tại hai người này nó kỳ á chị em. Cái câu không phải. Em nghĩ câu đó phải là em cái mới câu tưởng tượng gì đó. diễn viên chính diễn, còn tụi anh chỉ minh họa là thôi. Các bạn thân mến, lựa chọn là không tin Lê Dương Bảo Lâm là một sự lựa chọn. Chính xác. Hay Dạ. quá. Đơn giản thôi, để tạo ra một câu nói huyền thoại ở một vị trí không thể nào quên trong bộ phim huyền thoại như vậy, thì câu I love you là câu nói ở bất kỳ nơi đâu trên con tàu đều được. Đúng rồi, em nghĩ nó phải là một cái câu chẳng hạn như là nếu mà yêu anh thì em nhảy đi. Trời, chẳng hạn vậy. Rồi nói với anh nói sao? Lúc này chưa mà. Ủa anh Giang, vậy cái câu đó là câu gì anh Giang? Câu gì vậy Đây, anh? I am the kid. Đây vốn dĩ không phải là lời thoại có sẵn trong kịch bản, chỉ là trong lúc diễn cảnh đó Leonardo DiCaprio, tên thật là nam chính đấy, đã tự nói ra câu này vì anh nghĩ nó phù hợp và hay trong hoàn cảnh đứng trước biển khơi mênh mông rộng lớn như vậy. Cảm giác như mình làm chủ khung trời. Đạo diễn thấy good nên giữ luôn. Dạ. Bởi vậy Leonardo mới nổi tiếng toàn thế giới. Và một dấu O thuộc về Ali Hoàng Dương. Thiệu Trang hãy chọn vị trí. Em sẽ lựa Thiều Bảo Em. Quang Trung, Dạ. trước khi trở thành ca sĩ, Trúc Nhân từng học khoa gì, ngành gì? Trời ơi. Cái này em biết. Quá trời câu Đi trả lời. chơi thì cũng người quen, câu hỏi thì cũng người quen này luôn. khó đấy Trước rồi khi nha. trở thành ca sĩ chịu diêu thì anh Trúc Nhân không học thanh nhạc. Anh Trúc Nhân học trong trường Đại học Mỹ thuật, khoa kiến trúc, ngành mỹ thuật công nghiệp. Xin cảm ơn. Tin hay không? Tên. Tại vì em có nhớ mang máng thì anh cũng nói Tên. một lần. Là một sự lựa chọn không chính xác. Ai chà. Vậy mà giá Ủa, nói ủa? thân. Đáp án chính xác là Gì nhiều khoa vậy? mỹ thuật, ngành thiết kế đồ họa. Cũng là Thì mỹ thuật đó. đúng không? Nhưng mà cũng là mỹ thuật đúng không? Nói chung là không chính xác. Một dấu O tiếp tục Xui, tại thuộc xui về thôi. Ali Hoàng Dương. Đất ơi, Rồi kết thúc Rồi luôn. nay Nam Thư có giá dữ trời. Em sẽ chọn chị Nam Thư. Nam Thư. Yên tâm, câu này khó. Có mấy hoa huệ đã nở bung trong bức tranh Thiếu nữ bên hoa huệ của họa sĩ Tô Ngọc Vân. Đây là, em biết bức tranh này không đã? Em đang nhớ lại nhưng mà không biết là có Cô đúng. gái mặc áo dài trắng đấy. Ngồi vậy nè. Nè, tém tóc vậy nè. Mời Nam Thư. Trong cái bức tranh đó rõ ràng là một cô gái mặc áo màu trắng, xõa tóc dài, ngồi bên một cái bình bông huệ nở. Thì theo trí nhớ của chị thì nở khoảng 4 bông. 4 bông nở bung. Mấy bông búp chị? 4 bông nở, còn khoảng là 3 bông búp. 3 bông búp. 3 bông búp, 4 bông nở, trên cái chậu đó là 7 bông. Đáp án Nam Thư đưa ra là 4 bông. 4 bông nở bung. Xin hỏi Ali Hoàng Dương tin hay không? Dạ tin. Tin Nam Thư. Lựa chọn của Ali Hoàng Dương, tin Nam Thư là lựa chọn. Chúng ta dành vài phút để trò chuyện với Thiều Bảo Trang. Thôi em đi
đi về trước. Thiệt hả? Chưa Em nói chọn chuyện lụi trước mà. á. Lâu rồi không thấy mình comeback với những sản phẩm âm nhạc. Sắp tới mình có làm gì không? Dạ sắp tới sẽ có mọi thứ thuận lợi thì sẽ được ra mắt trong khoảng tháng 9. Mọi người sẽ chờ đợi cái sản phẩm quay trở lại của Thiều Bảo Trang. Bây giờ quay trở lại với chương trình. Lựa chọn của Ali Hoàng Dương là lựa chọn không chính xác. Thiếu nữ bên hoa huệ là tác phẩm tranh sơn dầu do họa sĩ Tô Ngọc Vân sáng tác năm 1943. Bức tranh mô tả chân dung một thiếu nữ mặc áo dài trắng bên cạnh lọ hoa huệ trắng. Tác phẩm này được coi là bức tranh tiêu biểu nhất trong sự nghiệp sáng tác của họa sĩ Tô Ngọc Vân, cũng như là một trong những đại diện tiêu biểu nhất cho mỹ thuật Việt Nam đầu thế kỷ 20. Anh Giang cho này đầu tư ghê. Ba cho mọi người. Vậy Không, mà chị Thư nói thiệt lắm luôn á. Nhớ lộn rồi. Nói chung là chúng ta biết nhưng mà đi vào chi tiết gì khi chúng ta lại quên đi. Như vậy là một dấu ít đầu tiên thuộc về Thiều Bảo Trang. Có nghĩa là gì? Chúng ta chỉ có một con đường phát triển thôi, là chiều ngang. Hãy chọn vị trí. Em chọn người dễ thương giống em. Đó là Chị Dạ. Lâm Vĩ Dạ. Trời ơi. Câu hỏi dành cho Lâm Vĩ Dạ: ăn tỏi chung với mật ong có nguy hiểm không? Trời ơi. Ăn tỏi chung với Câu này là hỏi em đó hả? Đúng vậy. Heo. Trời ơi, hỏi con nít nó cũng biết nữa mà. Quá đơn giản. Có cái gì đâu mà nguy hiểm. Tại vì chúng ta đi ăn thịt nướng thì người ta cũng thường ướp thịt nướng với lại mật ong, xong rồi có tỏi nướng chung, ăn kèm rất là ngon, rất là tuyệt vời. Cho nên câu trả lời của em là không. Không nguy hiểm. Mà sao gật gù dữ Ê, chị Dạ? chị ơi, này có con nít coi nha. Con nít coi á. coi Chị rồi đừng có lừa nha. Ăn hai cái này vô là có chuyện là mệt chị đó. Chị mà đầu độc đứa em là chị chết chứ Ơi, người ta đó. bao Nhất nhiêu là chị người chúng ta nha. có con đó. Coi hai đứa nhỏ ở nhà có ăn đó. Dạ nói là không nguy hiểm gì cả. Tin hay không? Em tin. Tin. Thưa quý vị thân mến, mật ong là một trong những sản vật tự nhiên mà rất tốt cho sức khỏe. Nhưng mà khi mà mình ăn kèm nhiều món ăn anh, có nhiều cái nó bị phản lắm á. Dĩ nhiên Không, là đúng. sẽ có một số thực phẩm cấm kỵ khi dùng chung mật ong. Tuy nhiên cuộc sống mà, kiến thức nhiều khi mình nghĩ là vậy nhưng nó không phải là vậy. Em hy vọng không phải lúc này. Không phải lúc này. Lựa chọn của Thiều Bảo Trang là lựa chọn chính xác. Tỏi có tác dụng kích thích tiêu hóa, sát khuẩn, giải độc, trừ đờm, diệt trừ ký sinh trùng như giun, sáng. Mật ong là thực phẩm thiên nhiên giàu dinh dưỡng, không nóng, vị ngọt, tính bình, có tác dụng bồi bổ cơ thể, sát khuẩn, nhuận tràng, chữa viêm phế quản, dạ dày và tá tràng. Về mặt nguyên lý, khi bạn kết hợp mật ong với tỏi là hoàn toàn vô hại. Chỉ khi trộn chúng lại với nhau, mùi vị có dễ ăn hay không mà thôi. Cái dữ liệu Dạ đưa ra là đồ nướng ướp với tỏi mật ong tôi ăn hoài mà có bị gì đâu, là giống như là cho không cái câu hỏi vừa rồi vậy. Đúng, quá đơn giản. Một dấu ít. Dạ. Tiếp theo thuộc về Thiều Bảo Trang. Cây cấn á, cây cấn á. Bây giờ là lúc phải chọn hoàng tử tiễn đưa. Ali à, Dạ, em chọn anh Hồ An Hiếu. Hiếu biết câu này khả năng là chặn thành công nha. Người Nga có phong tục tặng quà gì cho các vị khách quý của mình? Câu này thì đơn giản rồi, tại vì ở Nga á, nổi tiếng nhất là cái con búp bê lật đật á, cái lúc mà hay đưa lật đật qua lại đó để đem tới cái sự thịnh vượng và sự may mắn cho người khách. Thì câu trả lời của em là búp bê lật đật. Búp bê lật đật là lựa chọn của Hồ Quang Hiếu. Ali Hoàng Dương tin Hồ Hiếu hay không? Dạ em thấy ảnh đáng tin lắm cho nên em tin. Tin Hồ Hiếu. Hồ Hiếu là một nghệ sĩ, thưa quý vị, là ca sĩ rất đáng tin vì khuôn mặt và giọng nói đều rất là thật lòng. Và lựa chọn của Ali Hoàng Dương là một sự lựa chọn không chính xác. Đáp án là bánh mì và muối. Sự kết hợp của bánh mì và muối đóng vai trò quan trọng đặc biệt về biểu tượng. Bánh mì thể hiện mong muốn giàu có và sung túc, còn muối là sự bảo vệ con người khỏi những ảnh hưởng và sức mạnh của kẻ thù. Như vậy là không chính xác. Tuy nhiên, Thiều Bảo Trang không ngẫu nhiên được một dấu ít để chiến thắng, mà phải tự trả lời một câu hỏi tại vị trí của Hồ Quang Hiếu. Nếu chính xác, chiến thắng. Chắc là anh Hiếu sẽ đưa người khách tình cho em. Cha, câu này dễ. Câu này khả năng một người con gái như Thiều Bảo Trang thì biết, vì câu này thông dụng. Vào năm 2008, Bộ Du lịch Nhật Bản đã chọn nhân vật nào để làm đại sứ văn hóa? Coi như cho rồi. Anh ơi em còn biết luôn á. Em cũng biết nữa nè. Ôi, một
mọi người làm em áp lực quá à. Theo em nghĩ thì Nhật Bản rất rất nhiều cái biểu tượng để mà đại diện cho văn hóa, giống như là Doraemon nè, Pikachu, thủy thủ mặt trăng nè, Pikachu, Pokemon, Conan. không Conan thì Cây ba. Mèo Kitty, mèo Nắm Kitty. Mario vừa rồi là đại diện cho World Cup. Cái mà em hay thấy á, để mà phát triển, để Dạ, mà như là quảng thông cáo dụng á, á, phải không? thông dụng á, thì có cái hình tượng của Hello Kitty á anh. Hello Kitty Hello Kitty là đáp án Mèo. của Hữu Hiếu. Chắc không anh? Chắc không? Thì đó bây giờ anh chọn Tên này những không đáp án đó thôi. em thích thì em chọn thôi. Tin hay không thôi. Em định nói Doraemon á, chắc không ai tin em. Hello Kitty là lựa chọn của Hồ Quang Hiếu. Xin hỏi Thiều Bảo Trang, tin hay không? Em tin, tại vì nhìn anh ấy rất là đáng tin, ấy không nói là không tin. Em tin. Hồ Quang Hiếu kể ra rất nhiều con Pikachu, Bukacha rồi tùm lum con. Lưu mặt trăng. Tin Hồ Quang Hiếu, Hello Kitty là sự lựa chọn chính xác. Hay quá. Bộ Du lịch Nhật Bản tuyên bố đã phong cô mèo Hello Kitty làm đại diện cho Nhật Bản ở Trung Quốc và đặc khu kinh tế Hồng Kông. Các quan chức Nhật Bản hy vọng nàng đại sứ mới sẽ hấp dẫn được một lượng lớn hơn nữa khách du lịch đổ vào Nhật Bản, tiến tới mục tiêu thu hút 10 triệu khách du lịch nước ngoài tới tham quan Nhật mỗi năm. Đúng vậy, nhân vật này là một nhân vật biểu tượng của toàn thế giới, các bạn gái rất là thích. Như vậy là 3 dấu X hàng ngang báo hiệu cho sự chiến thắng của Thiều Bảo Trang. Và cũng là lúc chúng ta sẽ chia tay với lại Ali Hoàng Dương. Cậu ấy sẽ ra về với 5 triệu đồng tiền thưởng. Mời Hoàng tử tiễn đưa. Mời Hoàng tử tiễn đưa. Em cảm ơn. Dạ. Anh là anh Tiễn. Hoàng tử tiễn đưa. Bye Ly. Quá không hổ danh là hoàng tử tiễn đưa. Thưa quý vị thân mến, bây giờ là cặp đối đầu Kiều Trinh và Thiều Bảo Trang. Tương ớt Chinsu, vạn món ngon bùng vị. Thưa quý vị, vòng đối đầu đã trở lại, Kiều Trinh và Thiều Bảo Trang. Ai sẽ là người bước đến cuối cùng trong chương trình buổi tối ngày hôm nay? Một trong hai, ai là người đi trước? Dạ, chị đi trước đi. Em nhường chị hả? Ok. Em sẽ chọn anh Lâm. Thưa quý vị, Lê Dương, Vũ Lâm hãy chuẩn bị. Say. Cuộc đấu xin được phép bắt đầu. Câu hỏi dành cho Lê Dương, Bảo Lâm. Câu này nhiều người biết. Vậy thôi khỏi diễn anh Lâm ơi. Hỏi gì? Nói đáp án luôn, khỏi diễn. Tỉnh nào có nhiều thành phố nhất miền Nam nước ta? Dạ nếu như mà ở toàn quốc á. Ghê, biết luôn toàn quốc luôn. Thôi em biết toàn quốc rồi. Trời. Rồi em là địa lý rồi thấy ghê lắm nha. Toàn quốc nếu sao? như ở toàn quốc thì Quảng Ninh sẽ là nơi mà nhiều thành phố nhất. Thành phố nào? Hà Long, Uông Bí, Uông Bí, Móng Cái. Vân vân và vân vân. Cái đó là ở miền Bắc thôi. Nhưng đối với ở miền Nam là ở Đồng Nai. Wow. Đồng Nai nữa. Anh Như Lâm Đồng Nai trả lời về Đồng Nai. Bây giờ anh rất là rành. Có thành phố Biên Hòa nè, thành phố Long Thành, Hố Bơm. Cái gì? Hố Nai. Thành phố Long Thành. Lên giờ sắp lên nè, cái đó sắp lên, nó Sắp chỉ lên, giỡn thôi. sắp lên. Nhưng mà nhiều nhất là Bình Dương. Là sao giờ anh di chuyển nữa? Từ từ về Bình Dương nè, kế Đồng Nai là qua Bình Dương. Bình Dương là một cái tỉnh mà có nhiều thành phố nhất. Gọi là thành ở phố miền mới. Nam. Sẽ có là Thuận An, 1, Dĩ An, 2, Thủ Dầu 1, 3. Lái thiêu. hết. Lái thiêu chưa lên, sắp lên. Nông thôn mới. Rồi cái già nói nãy. Bình Dương. Thành phố mới Bình Dương đúng Thành phố rồi. mới Bình Dương. Là 4. Là đáp án cuối cùng là Bình Dương. xin hỏi Thiều Bảo Trang có tin hay không? Nếu mà 5, em nghĩ 4 là khá 4, nhiều á. 3, 2, Em tin. tin. Trời ơi tin luôn. Hay Tin. thiệt. Lựa chọn của Thiều Bảo Trang là lựa chọn chính xác. Trời ơi,
Đúng rồi, em nghĩ 4 là nhiều. Nhưng mà 4 là không có nha. Ủa? 3. Thế à? Thành phố mới Bình Dương không phải là đơn vị hành chánh. Thành phố mới chỉ là khu dân cư, người ta đặt thôi. Theo Atlas Địa lý Việt Nam, Bình Dương là tỉnh có nhiều thành phố nhất miền Nam. Đơn vị này hiện có 3 thành phố trực thuộc tỉnh là Thủ Dầu Một, Thuận An và Dĩ An. 3 là nhiều mà anh, đúng không? Là chỉ đứng sau Quảng Ninh là có 4 thôi đó. 1 dấu X thuộc về Thiều Bảo Trang. Rồi Trinh, hãy chọn một vị trí nào. Dạ anh Quang Trung. Quang Trung. Có công ăn việc làm rồi. Yeah, chúc mừng em. Câu hỏi dành cho Quang Trung. Khi ăn miếng bánh pizza hình tam giác, đâu là cách ăn đúng chuẩn? A. Ăn từ phần gốc ra phần viền. B. Dùng ngón cái đè lên viền bánh để miếng bánh cong theo hình chữ U. Và C là cuộn miếng bánh theo chiều dọc. Trùng hợp quá. Em có bánh pizza nè mọi người. Thật là bất ngờ. Trời ơi, ăn món gì cũng có lần vậy? trước á em ăn có cái bánh hamburger thôi mà lên sóng mọi người comment dữ dội quá. Trời ơi, chị đói cho bụng nên quá à. em còn chuẩn bị cả bánh donut nữa. Nếu đã có bánh pizza thì làm sao có tương ớt? Em ăn. Wow. Đây. Trời ơi, chân thật ghê. Cho em miếng nào. Đây. Trời ơi. Hay quá. Wow, công Để nhận anh á, ăn phụ em. em cảm thấy bùng vị rồi anh ơi. Đây, cái bình thường mình hay ăn á mọi người là ơi anh. Anh giới thiệu hả? Mình sẽ ăn từ bên trong ra ngoài viền đúng không? Cái đó cũng chính xác. Nhưng chính xác hơn nữa thì theo đáp án mình phải đặt cái ngón cái mình lên đây nè, để gấp cái bánh lại hình cái đó giống như vậy để ăn cho nó gọn. Thì ăn rồi ra. Là đáp án B. Để cho thịt đừng rớt ra ngoài. Dùng ngón cái đè lên viền bánh để miếng bánh cong lên theo hình chữ U. Khoan em ăn đó, coi nào mọi người. Ủa mà lý do là gì? Lý do tại sao? Lý do. Đừng có rớt cái nhân ra ngoài. Với lại vậy nó gọn hơn, nó không có bị tè le ra. Rồi, đáp án là B đúng không? Dạ B. B. Ngon quá à, thiệt. Xin hỏi Kiều Trinh tin hay không? Dạ có. Tin. Đơn giản gì tin luôn. Tại vì bình thường em cũng ăn vậy. Ủa đâu phải bình thường mình ăn là mình đang ăn đúng đâu. Nhưng mà em thấy nó hợp lý. Hợp lý Cái nào em? Nó Ủa không mình bị- ăn sợ rớt mình hứng gì cũng được mà. Dù rớt đây cái bỏ họng mình ăn. Sao quạo Bà sợ nữa là Hợp lý chỗ nào à? cuộn lại. Không vào. Không có nạt bạn gái tội nghiệp bạn. Không, ý là bạn nói phải Hồi giải nãy thích mới gọn đầu ràng. chương trình vô hỏi người ta nhỏ nhẹ, bây giờ quạo với người ta là sao? Hả? Rồi, lựa chọn của Kiều Trinh là tin Quang Trung. Đáp án B là sự lựa chọn. Wow, chính xác. Dùng ngón cái đè lên viền bánh để miếng bánh cong lên theo hình chữ U. Khi ta cầm miếng bánh lên, đầu bánh sẽ chúi xuống đất tạo thành đường cong. Chỉ cần đặt ngón tay vào đầu bánh gấp nó thành chữ U, bạn đã biến đường cân bằng từ nằm ngang sang nằm dọc, giúp miếng bánh chĩa thẳng ra phía trước. Anh Giang ơi, còn bánh donut nữa. Em tiếp tục ăn nha mọi người. Không có hỏi để dành đi. Một dấu O thuộc về Kiều Trinh. Wow. Đây, cân bằng mỗi người một dấu. Bây giờ là Trang, hãy chọn vị trí. Ngang cũng được, chéo cũng được. Em chọn chị Harry. Harry Won, câu hỏi dành cho Harry Won. Có thể là Harry Won sẽ không biết câu này vì Harry Won là người nước ngoài. Dạ lại là địa Nhưng mà lý chị nữa Harry ở rồi. Việt Nam cũng lâu mà. Nhưng mà khả năng Harry Won biết cũng cao vì đây là cái điều rất nổi tiếng. Dạ. Địa điểm nào ở nước ta vừa được tờ The Guardian đưa vào top 10 tour du lịch thực tế ảo đáng tham quan nhất thế giới? Trời ơi. Thực tế ảo rồi hả? Bây giờ em sẽ liệt kê ra những cái nơi mà em đã từng đi nhá. Vịnh Hạ Long, rồi Sapa, Cà Mau. Rồi nói chung là những cái chỗ này á là người nước ngoài sẽ rất là thích và phải đi những cái nơi đó. Ủa mà Cà Mau đi xuống dưới làm chi? Cà Mau nó nhiều cái hay ho lắm. Cái Mà gì do vậy? người ta không có biết. Cà Mau nó có một cái Rừng U Minh. không, nó một cái đảo riêng nào đó mà người ta vô đó là nó phải đi một cái thuyền gì đó mà nó rất là đẹp. Khi mà hoàng hôn Đúng trời rồi. xuống á thì nó rất là đẹp, mà mình cảm thấy rất là tiếc là tại sao Việt Nam hay ho nhiều như vậy mà người ta không có biết PR nhiều á, thì cảm thấy Harry thấy rất là tiếc. Không thì thật sự thì em cảm thấy như vậy. Và những cái nơi mà em cảm thấy thật sự xuất sắc nhất đó, em phải nhắc tới cái chỗ đó là Sơn Đòn.
Em là đã từng đi chỗ sân đòn. Trước khi đi sân đòn là Heidi không có thích thiên nhiên. Tại vì Heidi cảm thấy thiên nhiên nó con sâu, con muỗi, côn trùng. Dạ, nó côn trùng nó nhiều quá, nó rất là sợ. Nhưng mà đi vô sân đòn rồi thì mới biết là wow, thiên nhiên nó rất là thiêng liêng. Và mình cảm thấy cái gì à? Kỳ thú em. rất là Kỳ thú. thiêng liêng. Kỳ thú. Kỳ thú. Dạ, nó rất Thiên là liêng là tình mẹ, tình cha, thiên liêng. vậy hả? Ok, Thiên nhiên ok. của thiên liêng. Nó rất là kỳ thú và em cảm thấy thật sự thì đây là những cái nơi mà mình phải đi. Phải đi. Và em nói với chồng em suốt luôn á là anh ơi phải đi ra ngoài đó, anh ơi phải đi ra ngoài đó. Và Heidi đi đâu Heidi cũng nói là bên Việt Nam có cái nơi hay ho nhất. Những nước khác người ta nói là cái 7 nơi phải đi, đó là trong đó là có cái Sơn Đòn Kỳ nữa. quan đó. Kỳ quan của thế giới. Cảm ơn em. Em không tin. Không tin. Trời ơi, là kể vậy không tin. Không tin Heidi Won là một sự lựa chọn không chính xác. Trời ơi, nhỏ thể căng thẳng vậy. Heidi Won đang phân tích một cái điều hãnh diện cả thế giới nhìn vào nước mình. Không, em nhớ là Sơn Đòn thì có, nhưng mà em đã nhớ là không phải là cái sau cùng. Ở đó có nhiều đá màu á. Không, em biết, nhưng mà em nhớ là Sơn Đòn hình như không phải là cái sau cùng. Chả ai nói là sau cùng cả. Ủa, trong câu hỏi là cái sau cùng mà. Top 10 chị. Là top 10 thì đứng đâu cũng được. Em tưởng là cái được ghi danh thứ 10. Thông qua công nghệ thực tế ảo được hiện thực hóa bởi công trình của National Geographic, người tham gia sẽ được trải nghiệm theo hành trình được tạo ra từ hình ảnh 360 độ. Lịch trình sẽ đi xuyên qua các hang động đầy ánh sáng và những khu rừng sâu khổng lồ. Với hình ảnh chân thực, độ nét cao, người tham quan có thể tự do phóng to các chi tiết địa chất của hang động cũng như hệ động thực vật. Một dấu O lại thuộc về Kiều Trinh. Người ta trả lời đầy tâm huyết vậy mà chị không tin. Bởi vậy. Thì chị mà tin làm sao mà Trinh có được chữ O. Cảm ơn chị. Rồi, bây giờ là Trinh hãy lựa chọn. Bây giờ sự lựa chọn an toàn của em chắc là anh BB Trần. BB Trần. Trên bàn tay của chúng ta, móng của ngón tay nào mọc nhanh nhất? Quá dễ mọi người à. Nào bây giờ chúng ta hãy cùng xòe bàn tay đếm ngón tay nào. Nhìn cho bàn tay của chúng ta ngón nào dài nhất nè. Ngón Đây giữa. Bậy. Ngón tay giữa dài nhất. Dài nhất. Thì đó chính là ngón tay mọc móng lâu nhất, nó dài nhất. Nên là chủ yếu tập trung vào xương là nhiều. Nó là cái ngón nào mà ngắn nhất? Ngón út. Cho nên là cái ngón út á là sẽ là cái ngón mà cái móng á nó mọc nhanh nhất. Và mọi người để ý tại sao thường á không chỉ con gái không nha, con trai cũng thường là sẽ để ngón út để làm gì? Móc mũi, không hề, móc tai, Ở giờ và móc rất là nhiều thứ khác. Có Móc ngoéo. không, cái này em thành thật luôn, em là cái người để ngón út dài để làm gì? Để móc mũi. Thiệt. Sao móc vô chảy máu sao? Chứ em mỗi lần em móc mũi em móc bằng gì? Em móc ngón trỏ. Em đừng nói cái muỗng em nào nha. Trời ơi, em chứ bộ phải nụ dừa đâu mà nào vậy. và Câu trả lời của em là ngón út. ngón út là câu trả lời cuối cùng của BB Trần. Xin hỏi Kiều Trinh tin hay không? Dạ không. Không tin. Trời ơi trả lời. Vì sao? Hồi nãy em tin anh cái em không đúng. Chỉ vậy thôi. Trời ơi. Vẫn còn giận. Bé thùng dai với sợ. Giờ em không tin anh, em cũng không đúng luôn. Không tin BB Trần. Đây là một sự lựa chọn chính xác. Khá lắm cô bé. Thì khá lắm. Móng tay ở ngón út là mọc chậm nhất so với tất cả các ngón tay khác, với độ dài thêm chỉ là 3,08 mm mỗi tháng. Móng tay có tốc độ mọc nhanh nhất là ngón giữa. Đảo ngược. Thì ra là câu trả lời của anh nó bị đảo ngược. Ôi trời. Một dấu O nữa thuộc về Kiều Trinh. Cái miếng bánh này quá. Tắt cái nào. Chúng ta bây giờ rất mệt mỏi nha Trang nha. Chắc chắn là em phải chọn chị Dạ đúng không? Dạ hoặc Chun Phạm. Vì Kiều Trinh đang có 2 đường chiến thắng. Hãy lựa chọn đi nào. Trời ơi, quá. Em chọn chị Dạ. Lâm Vĩ Dạ. Câu hỏi dành cho Lâm Vĩ Dạ. Gen của người bố quyết định giới tính của đứa trẻ, đúng hay sai? Sai hoàn toàn. Cái này ý là cá nhân em thấy vậy nha. Tại vì bản thân mình là một người đã có 2 đứa con rồi thì mình có được cái kinh nghiệm mình chia sẻ thôi. Là em cũng đã từng xem về cái cách canh con trai và canh con gái thì nó phụ thuộc vào nhiều yếu tố lắm chứ không có riêng là cái gen người chồng. Và cái gen người chồng là lần đầu tiên em nghe luôn thật sự.
Bởi vì thường á, khi mà muốn canh con trai canh con gái là người ta phải canh vào cái ngày rụng trứng của người phụ nữ. Kết luận của Lâm Vy Dạ, điều này là sai. Thiều Bảo Trang, tin hay không tin? Tin. Tin Lâm Vy Dạ là sự lựa chọn không chính xác. Ủa tại sao? Chị nói em rồi, hãy chọn Jun Phạm. Thôi nhưng em cũng thấy hợp lý mà sao lại mình đàn ông nhỉ? Ủa tại sao phải là dê đàn ông ta? Tại vì gen của đàn ông là ít y à. Bé nói cũng đúng xíu chứ cũng chưa đúng lắm. Chứ một người chồng mà vừa có con nhiều Không, khi em cũng thắc nhà mắc có đấy. vừa Em trai cũng vừa thắc mắc là gái tại sao lại thế nhỉ? Gen của người bố quyết định giới tính của trẻ là đúng. Nhiễm sắc thể của người bố sẽ quyết định giới tính của đứa trẻ. Nhiễm sắc thể chứa DNA, các phân đoạn để hình thành gen. Do đó tinh trùng của người bố sẽ quyết định con của ông ta là trai hay gái. Khi tinh trùng mang nhiễm sắc thể Y kết hợp với nhiễm sắc thể X trong trứng của người mẹ, đó sẽ là bé trai. Khi tinh trùng mang nhiễm sắc thể X sẽ là bé gái. Có nghĩa là gì? Có nhiều lý do nhưng cuối cùng vẫn là từ người đàn ông. Đơn giản vậy thôi. Không chịu đâu. Sự lựa chọn của Thiều Bảo Trang không chính xác. Và bây giờ là cơ hội dành cho Kiều Trinh. Vẫn là về lý của Lâm Vy Dạ, hoặc có thể là chọn Jun Phạm để quyết định chiến thắng. Em chọn anh Jun ạ. Jun, vì không có niềm tin ở Lâm Vy Dạ. Không, em có nhưng mà thấy anh Jun chưa nói được gì hết. Đúng rồi đấy em, cái tật sáng của giờ mình chưa ăn làm no gì là hết chuyện trơn tốt. Ủa là em mà. thương hại đó, thương hại á. Thương hại nhưng mà cũng được nữa, bây giờ không được làm gì Quả cũng được rồi. Hãy thương hại anh đi em. Câu hỏi dành cho Jun Phạm. Sinh vật nào hấp thụ và không nhả ra carbonic, có nghĩa là khí CO2 trong suốt cuộc đời của chúng? Vậy là Thẳng sinh luôn. vật này quá tuyệt vời luôn ấy. Đó là động vật, mà cái con vật này rất là hay nha mọi người. Nó về biết bơi mà nó lại là động vật có vú. Nó ngộ một cái là nó hít oxy mà nó hít luôn carbonic. Khi nó chết nó cũng không thải ra carbonic luôn. Cái xác của nó carbonic bên trong lắm, nó sẽ tự phân hủy rồi trở thành dầu mỏ và cái khoáng sản ở dưới lòng biển luôn. Đó chính là bé cá voi. Cá voi. Cá voi là sự lựa chọn của Jun Phạm, gương mặt thánh thiện đầy sự nhân ái. Xin hỏi Kiều Trinh, tin Jun Phạm hay là không? Nhân phẩm cao thì chắc em tin anh đi. Nhân phẩm cao nên tin. Nhân phẩm cao. Nhân phẩm cao nên ngồi trên cao. Nếu như chính xác thì Bảo Trang sẽ là người dừng lại. Còn nếu không chính xác thì chúng ta vẫn còn cơ hội. Và cơ hội của mình thấp hơn là tại mình phải đi chặn 2-3 đường lận. Lựa chọn của Kiều Trinh, tin Jun Phạm là một sự lựa chọn không thể sai được, chính xác. Trong quá trình ăn động vật phù du, cá voi sẽ hấp thụ và giữ luôn khí CO2 trong cơ thể chúng mà không cần thải ra ngoài. Trung bình mỗi con cá voi có tuổi thọ 90 năm. Các nhà khoa học ước tính rằng đến khi chết, một con cá voi có thể hấp thụ 30 tấn CO2. Mỗi ngày là một kiến thức mới. Thế giới của mình là một cái thế giới đầy những cái điều bí ẩn. Cả cuộc đời mình học cũng không hết. Nên cái việc mình thắng hay thua không quan trọng, bằng việc mình học được điều mới mẻ. Em cũng rất là thích con cá voi nên sau cái này yêu cá voi hơn rất là nhiều ấy. Thì Trinh là người bước vào vòng cuối, thì Trang là người dừng lại và phần thưởng dành cho Trang là 8 triệu đồng. Có lời gì nói với lại các anh bạn ở đây không? Em cảm thấy là chương trình này rất là hay. Tại vì bình thường thì cái linh cảm của em nó cũng lúc đúng lúc sai. Cho nên em thấy chương trình này để một cái để mình luyện được cái linh cảm của mình và cái nhìn vào cái thái độ của mọi người. Mình đoán được khi là người ta nói thật, khi nào người ta nói dối. Em thấy cũng rất là hay và cũng mang đến rất là nhiều kiến thức. Và đúng là hầu như là không phải là em biết hết tất cả kiến thức này. Đúng rồi, sao mình biết được cuộc đời mà ai nói biết hết tất cả là người đó nói dối. Người ta nói kiến thức là gì? Kiến thức là còn lại sau tất cả những gì chúng ta đã quên. Thế nên là học mỗi ngày là chuyện bình thường. Còn cái chuyện mà ai là tôi biết hết rồi giấu cái điều mình không biết đi là người đó mới là người không thông minh nhất. Cho nên ngày hôm nay cảm ơn Trang đến với chương trình. Và chúng ta sẽ cùng Kiều Trinh bước vào vòng trong. Bây giờ là lúc chia tay với Thiều Bảo Trang. Mời Hồ Quang Hiếu. Tương ớt Chinsu, vạn món ngon bùng vị. Quý vị thân mến, đây là vòng cuối của chương trình Chọn Ai Đây buổi tối ngày hôm nay. Trinh ơi. Dạ hồi hộp quá. Hả?
Em hồi hộp quá à. Kiều Trinh thân mến, mình là người tồn tại tới cuối chương trình. Trong tay của Kiều Trinh đã có 10 triệu đồng tiền thưởng. Số tiền sẽ được cộng thêm nếu như trả lời chính xác một câu hỏi duy nhất, tin một người duy nhất. Và số tiền trong bì thư của người đó cũng sẽ thuộc về mình luôn. Hãy chọn vị trí một người nhân từ nhân hậu. Em tin chị được không chị Buka? Chị lúc nào cũng đáng tin cả. Em sẽ chọn ai? Dạ chị Buka. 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 Buka tin chị. Buka. Em mời anh Giang đọc câu hỏi để em thể hiện ạ. Làm ơn hỏi câu hỏi khó khó giùm anh ạ. Đại kim tự tháp Giza ở Ai Cập lúc mới xây dựng có màu gì? Biết không ạ? Biết chứ. Biết không ạ? Trời dữ ạ. Biết ạ. Biết chứ. Đó là màu hồng. Màu của chị yêu thích. Không có nói bậy nè. Còn đáp án của câu hỏi này, kim tự tháp Giza là một quần thể kim tự tháp cổ đại còn lại và nó nằm trong 7 kỳ quan cổ đại. Theo như em được biết á, thì kim tự tháp thường là có những cái màu của đất, màu của cát là màu vàng. Nhưng kim tự tháp này thì là màu trắng. Khi lúc mới xây thì là màu trắng và sau này thì người ta mới đổi thành màu vàng. Tại sao đổi? Màu trắng đang đẹp mà. Màu Dơ trắng quá à. dơ Màu quá. trắng dễ dơ đúng không chị? Khó lau chùi. Khó lau giặt chùi đúng hả? Không có lau chùi được, cho nên là người ta sẽ đổi lại một cái màu nguyên thủy của kim tự tháp, đó là màu cát. Màu đất đó là một cái màu vàng vàng sẫm sẫm á. Màu trắng đó là đáp án của chị. Phân tích chả hay tí nào. Màu trắng mặt dễ dơ Em cảm á. thấy quá hợp lý luôn Không á. thuyết phục. Xin hỏi Kiều Trinh tin hay không? Vì cái sự lôi chơi của chị nên không tin. Trời ơi, bị lôi trôi lóc chóc. Lôi chơi quá em ơi. Không tin chị, rồi em sẽ hối hận cho mà coi. Tại vì chị nói nó màu hồng nữa đó. Tại vì màu hồng là màu chị thích, nhưng mà màu trắng. Đáp án của Buka là màu trắng và Kiều Trinh không tin. Lựa chọn của Kiều Trinh là một sự lựa chọn không chính xác. Trời ơi, người ta nói đúng rồi. Trinh này thì Trinh này bậy rồi. Màu trắng là Mất chính xác. rồi. Chọn chị chứ không tin chị. Ban đầu kim tự tháp có màu trắng với phần đỉnh được dát vàng chứ không phải như hình ảnh màu vàng đất mà ta nhìn thấy ngày nay. Nhiều tài liệu ghi chép cho rằng đại kim tự tháp Giza được xây dựng từ 2 triệu khối đá vôi được ốp bởi một lớp vỏ đá làm từ đá vôi taro trắng, có độ trơn bóng cao và có thể phản xạ lại ánh mặt trời, hoàn toàn không giống với vẻ ngoài gồ ghề như hiện nay. Phần vỏ đá đã bị dỡ bỏ để làm vật liệu cho các công trình tôn giáo và quân sự khác. Vào năm 1356, một phần trong số đó hiện vẫn còn tại nhà thờ Hồi giáo ở Cairo. Như vậy là không chính xác ở câu này và chúng ta chỉ mang về được 10 triệu thôi Trinh à. 10 triệu là cũng là cao rồi và quan trọng là mình là người chiến thắng cuối cùng. Bây giờ chúng ta xem 10 triệu nằm ở vị trí nào. Xin mời. Yo. Lam Vĩ Dạ đang giữ 10 triệu. Cảm ơn. Ngày hôm nay cảm ơn tất cả mọi người rất là vui vẻ. Trinh cảm thấy chương trình hôm nay như thế nào? Dạ em có được rất nhiều kiến thức mới và ở đây gặp được rất nhiều những anh chị nghệ sĩ mà em rất là hâm mộ. Em không thích ai à? Có từ góp ý à? Em cứ thẳng Em không thích ai ở đây. Em có quyền góp ý Em bị anh bắt nạt nhiều nhất đó anh Lâm. Em có ghét anh không? Anh hỏi cái giọng đó tao mới ghét anh đó. Hỏi mà cái mặt chầm quạt. Hỏi thái độ kìa, có cái mặt kìa. Em thích nhất là ai à? Em thích hết. Thích hết và trừ anh thôi. Trừ anh ra. Ghê thiệt. Chuyện đó là bình thường, nghệ sĩ nào đến đây cũng như vậy thôi. Anh này, anh Giang này. Thưa quý vị, ngày hôm nay rất là vui. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi chương trình của chúng tôi. Cảm ơn các chị em nghệ sĩ, cảm ơn Kiều Trinh và tất cả những bạn nghệ sĩ tham gia chương trình. Chương trình của chúng tôi được phát sóng vào lúc 21 giờ tối thứ Bảy hàng tuần trên HTV7. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp công ty Đông Tây Promotion thực hiện. Xin cảm ơn nhãn hàng tương ớt Chinsu vạn món ngon bùng vị đã đồng hành cùng với chương trình. Xin chào và hẹn gặp lại.
Chúng ta sẽ tiếp đón hai nhân vật sau đây là hai nhân vật The Same Size. Là chương trình này là format Kids đúng không anh? Chọn ai đây? Kids. Thưa quý vị, chúng ta cùng chào đón Don Nguyễn và Hữu Tính. Như anh em sinh đôi vậy. Mời anh Giang số 1. Em thắc mắc là sao có mình anh có cái bụng vậy? Trong album Người Ấy. Album Người Ấy của Trịnh Thăng Bình thì nên hỏi người ấy của ảnh, đừng nên hỏi em.